tới các bạn cách làm wish có hình ảnh Toga, người mà được nhiều các bạn nhỏ rất là yêu mến. Và nếu thấy video của mình hay hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và nếu ở đây có bạn nhỏ nào là fan của anh Toga thì hãy nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.
kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé.